Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong chương trình ngày hôm nay. Và bên cạnh Nguyễn Hà đây chính là Nguyễn Quốc Đạt, chuyên viên kỹ thuật của hãng đèn sưởi Tám Han. Và anh Đạt ơi, em có một câu hỏi như thế này ạ. Khách hàng mua đèn sưởi tắm về nhà thì khách hàng có thể tự lắp đặt đèn sưởi tắm hay không, hay là cần phải có nhân viên kỹ thuật lắp đặt đèn sưởi ạ? Việc lắp đặt đèn sưởi nhà tắm là rất đơn giản, ai cũng có thể tự lắp đặt đèn sưởi cho gia đình mình. Ví dụ đây là một đèn sưởi Hesen 2 bóng treo tường, bảo hành 10 năm. Thì trong mỗi một hộp đèn sưởi đã có đầy đủ tất cả các phụ kiện. Đây là thanh treo, đây là bộ ốc vít và đã có một quyển hướng dẫn lắp đặt. Còn đây là phiếu bảo hành. Vậy thì khách hàng sẽ cần phải chuẩn bị những vật dụng như thế nào để chúng ta có thể lắp đặt đèn sưởi nhà tắm một cách tốt nhất ạ? Để mà lắp đặt đèn sưởi nhà tắm thì chúng ta cần một chiếc khoan bê tông, một mũi khoan 8, một chiếc túp lô vít và một chiếc kìm điện là chúng ta đã có thể lắp đặt đèn sưởi được rồi. Em thấy là các vật dụng này khá là đơn giản và dễ dàng đúng không ạ? Và như anh Đạt nói thì cách lắp đặt đèn sưởi này rất là dễ dàng. Và như anh Đạt đã nói thì việc lắp đặt đèn sưởi nhà tắm thì bạn có thể hoàn toàn tự lắp đặt tại nhà. Và cách lắp đặt đèn sưởi nhà tắm như thế nào và những lưu ý khi lắp đặt đèn sưởi thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong những video tiếp theo. Và cảm ơn anh Đạt đã tham gia chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong chương trình lần sau.